cảnh ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Họ sẽ cùng nhau nuôi con sau thời gian dài xa cách. Ngày mà công chúng biết tin Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn, dường như bầu trời giải trí hoa ngữ trùng xuống. Không ai nghĩ rằng, sau bao nhiêu ngọt ngào và sóng gió, cuối cùng cả hai lại phải đi đến quyết định chia tay. Cảnh ly hôn không ồn ào, không có cãi vã, cũng chẳng có màn đấu tố. Nó diễn ra lặng lẽ, giống như một vết cắt âm thầm nhưng đủ sâu để khiến người ta đau. Trong những năm đầu sự nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh chưa có hào quang rực rỡ như hiện tại. Cô là một nữ diễn viên chăm chỉ, thường xuyên nhận những vai phụ, chỉ dần dần mới được khán giả để mắt nhờ gương mặt sáng và đôi mắt trong trẻo. Phùng Thiệu Phong lúc ấy lại là một hoàng tử màn ảnh, đã có chỗ đứng vững chắc trong giới giải trí. Với gia thế và sự nghiệp, anh dường như thuộc về một thế giới khác so với cô gái nhỏ bé đang cố gắng từng bước như Triệu Lệ Dĩnh. Chính vì vậy, khi cái tên Triệu Lệ Dĩnh được nhắc đến trong buổi họp bàn kịch bản, Phùng Thiệu Phong cũng chỉ nghĩ đơn giản, một gương mặt mới, chắc sẽ chẳng có gì đặc biệt. Ngày hôm đó, căn phòng họp chật kín người, đạo diễn, biên kịch, trợ lý và nhiều gương mặt quen thuộc khác. Khi Triệu Lệ Dĩnh bước vào, cô mặc chiếc váy đơn giản, trang điểm nhẹ, nở nụ cười lễ phép. Phùng Thiệu Phong chỉ khẽ ngẩng đầu, ánh mắt thoáng qua rồi quay đi, không có lời chào nồng nhiệt, không có sự bất ngờ, cũng không có ánh sáng bùng nổ của một tiếng sét ái tình. Trong suốt cuộc họp, cả hai hầu như không nói chuyện trực tiếp, mỗi người đều chìm trong thế giới của riêng mình. Triệu Lệ Dĩnh cố gắng chăm chú lắng nghe, còn Phùng Thiệu Phong chỉ tập trung vào kịch bản. Khoảng cách vô hình ấy khiến không khí thêm ngượng ngùng, những người xung quanh thì bàn tán rôm rả, còn hai nhân vật chính lại chẳng tìm được một đề tài chung nào để mở lời. Trong lòng Triệu Lệ Dĩnh, cô có chút hụt hẫng. Trước khi gặp, cô từng nghĩ anh chắc hẳn là người ấm áp, ga lăng, sẽ dễ dàng tạo cảm giác thân thiện, nhưng thực tế lại khác xa. Cô tự nhủ có lẽ anh ấy không thích tiếp xúc với người lạ, còn mình chỉ là một gương mặt mới, chẳng đáng để anh chú ý. Còn Phùng Thiệu Phong, ấn tượng ban đầu về Triệu Lệ Dĩnh cũng hết sức mờ nhạt. Anh chỉ thấy một cô gái nhỏ nhắn, lễ phép, nhưng chưa có gì khiến anh rung động. Thậm chí, trong lòng anh còn nghĩ chắc rồi cũng chỉ là đồng nghiệp đi ngang qua đời nhau. Trong căn phòng của tòa án, hai người ngồi cách nhau một chiếc bàn, ánh mắt vô tình lướt qua, nhưng chẳng ai dám nhìn thẳng quá lâu. Không khí nặng nề đến mức ngay cả những người có mặt cũng cảm thấy ngạt thở. Triệu Lệ Dĩnh ngồi đó, đôi tay đan vào nhau, cô đã khóc nhiều đêm trước khi đi đến quyết định này. Không phải vì hết yêu, mà vì cô hiểu rằng hôn nhân không còn tìm được tiếng nói chung. Trong lòng cô vang lên một câu hỏi, mình đã làm hết sức chưa, hay vẫn còn điều gì đó có thể níu giữ. Nhưng rồi, nhìn sang người đàn ông từng là bến đỗ của mình, cô nhận ra sự mệt mỏi hằn trên gương mặt anh. Cô khẽ thở dài, có lẽ buông tay là cách tốt nhất để cả hai tìm lại chính mình, và để con trai không phải chứng kiến những trận tranh cãi không hồi kết. Phùng Thiệu Phong dường như trầm lặng hơn bao giờ hết, trong lòng anh là muôn vàn câu hỏi chưa lời giải. Anh tự trách bản thân, giá như mình quan tâm cô ấy nhiều hơn, giá như mình biết lắng nghe hơn, giá như mình không để công việc cuốn đi. Nhưng tất cả chỉ còn là giá như. Khi luật sư đọc bản thỏa thuận ly hôn, anh chỉ im lặng gật đầu. Đôi mắt anh đỏ hoe, nhưng không rơi một giọt lệ, bởi anh biết, nếu khóc, có lẽ Triệu Lệ Dĩnh cũng sẽ khóc theo, và cả hai sẽ chẳng thể rời đi trong bình thản. Điều bất ngờ nhất trong buổi ly hôn ấy không phải là sự chia tay, mà là khi cả hai cùng thống nhất về con trai. Triệu Lệ Dĩnh nhìn sang anh, dịu dàng nhưng dứt khoát, con sẽ cần cả cha lẫn mẹ, dù chúng ta không còn là vợ chồng. Em mong anh vẫn sẽ là một người cha tốt, đồng hành cùng em trong việc nuôi dạy con. Phùng Thiệu Phong gật đầu ngay, giọng khàn đi, anh hứa, cho dù thế nào, con trai sẽ không bao giờ thiếu tình thương của cả cha lẫn mẹ. Khoảnh khắc ấy, cả hai nhìn nhau lâu hơn bình thường, không còn là ánh mắt tình nhân, mà là ánh mắt của những bậc cha mẹ đặt con lên trên tất cả. Khi bước ra khỏi tòa, Triệu Lệ Dĩnh kéo khẩu trang che nửa khuôn mặt, nhưng đôi mắt hoe đỏ không thể giấu. Phùng Thiệu Phong đi chậm phía sau, ánh nhìn lặng lẽ dõi theo. Đám đông phóng viên chen chúc, ống kính chớp loạn, nhưng khác với nhiều cặp đôi ly hôn đầy ồn ào, cả hai giữ im lặng tuyệt đối, không một lời chỉ trích, không một câu đổ lỗi, chỉ có khoảng trống lặng yên và một sự thật phũ phàng. Họ từng là vợ chồng, từng hạnh phúc, từng có con chung, nhưng giờ đây, tất cả chỉ còn là hồi ức. Khi thông tin lan truyền, cộng đồng mạng Trung Quốc bùng nổ, rất nhiều bình luận tiếc nuối, tưởng đâu họ sẽ là cặp đôi vàng bền lâu nhất, ai ngờ cũng không thể vượt qua hiện thực. Thương cho đứa nhỏ, nhưng may mắn vì cha mẹ nó vẫn cùng nhau nuôi dạy. Có lẽ tình yêu thì hết, nhưng trách nhiệm thì không bao giờ mất đi. Người hâm mộ ở khắp nơi đều nhắc lại những hình ảnh ngọt ngào một thời của họ, từ hậu trường phim, buổi chụp ảnh gia đình, cho đến ngày con trai chào đời. Và rồi, tất cả lặng người trước cái kết buồn. Dù đã ly hôn, nhưng vì con trai, cả hai vẫn thường xuyên gặp nhau. Khi con bị ốm, họ cùng đến bệnh viện. Khi con có buổi học biểu diễn,
cả hai ngồi cạnh nhau dưới hàng ghế khán giả. Những khoảnh khắc ấy khiến nhiều người bất giác nghĩ nếu họ vẫn có thể ngồi cạnh nhau vì con, thì liệu có thể một ngày nào đó tình cảm được hàn gắn, nhưng thực tế, cả hai chỉ giữ một mối quan hệ, cha và mẹ của đứa trẻ, không còn tình nhân, không còn vợ chồng. Trong làng giải trí Hoa ngữ, không ít cặp đôi sau khi ly hôn đã chọn cách cắt đứt liên hệ, thậm chí tranh giành quyền nuôi con, nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại chọn con đường khác. Họ cùng nhau nuôi dạy con, cùng chia sẻ trách nhiệm để đứa trẻ lớn lên trong tình yêu trọn vẹn của cả cha và mẹ. Điều đó không chỉ khiến người hâm mộ cảm phục mà còn là minh chứng cho sự trưởng thành của cả hai. Ly hôn không có nghĩa là kết thúc tất cả, nó chỉ là sự chuyển đổi vai trò, từ bạn đời thành bạn đồng hành trong hành trình làm cha mẹ. Có lần, trong một buổi phỏng vấn, khi được hỏi về cuộc hôn nhân đã qua, Phùng Thiệu Phong im lặng rất lâu rồi nói, điều tôi hối tiếc nhất là đã không giữ được gia đình nguyên vẹn cho con. Nhưng may mắn là, ít nhất tôi và cô ấy vẫn có thể cùng nhau chăm sóc con trai. Triệu Lệ Dĩnh thì khẽ đáp trong một chương trình khác, dù có thế nào, anh ấy vẫn là cha của con tôi. Và tôi tôn trọng điều đó. Những lời ấy khiến bao trái tim thổn thức. Cảnh ly hôn ngày hôm ấy, có lẽ mãi mãi là một vết khắc trong ký ức của cả hai. Họ đã buông tay với tư cách vợ chồng, nhưng không bao giờ buông tay trong vai trò cha mẹ. Hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng dắt con đi học, cùng đưa con đến công viên, cùng xuất hiện trong những dịp quan trọng, đã trở thành một minh chứng đẹp cho tình yêu vượt qua cả đổ vỡ. Cuối cùng, có lẽ công chúng cũng hiểu, tình yêu đôi khi không tồn tại mãi mãi, nhưng gia đình thì vẫn luôn còn đó, bởi đứa con chính là sợi dây gắn kết không bao giờ rời bỏ.